4 giờ sáng, John Steinberg đang nằm ngủ thì bị đánh thức. Anh là một nhà báo đưa tin về chiến tranh Việt Nam và cũng là một Phật tử. Chiếc xe máy của anh đã được đặt ngay ngắn trên một chiếc xuồng từ lúc nào rồi. Một chốc nữa, chiếc xuồng này sẽ đưa anh ra khỏi chùa Nam Quốc. Ngôi chùa này là nơi tu hành của một nhà sư kỳ dị cùng với hàng trăm đồ đệ của mình. Chùa được đặt tại một cù lao trên dòng sông Tiền có tên là Cồn Phụng. John Steinberg thường ngủ lại ngôi chùa này vào cuối tuần. Anh cho rằng mình là bạn của nhà sư kỳ dị ấy, nhưng có lẽ chính anh cũng là một tín đồ của ông. Nhà sư ấy được mọi người gọi là ông Đạo Dừa. Khi John Steinberg thức dậy, ông Đạo Dừa đang ăn sáng bằng dừa và ớt đỏ cay. Trong đầu ông đã chuẩn bị một kế hoạch bí mật của mình. Một kế hoạch có thể tống ông vào tù hoặc có thể kết thúc chiến tranh Việt Nam nếu được thực hiện một cách đầy đủ. Ông muốn John trở về Sài Gòn, thay mặt ông mời các ký giả quốc tế đến dùng cơm tại một nhà hàng. Việc chiêu đãi này sẽ khiến các nhà báo lưu tâm về kế hoạch có 102 mà ông sắp sửa thực hiện. Trở về Sài Gòn, John mời bạn bè dùng cơm trong một nhà hàng do các tín đồ người Hoa của ông Đạo Dừa sắp xếp. Tuy nhiên, trong lòng anh không khỏi lo lắng. Anh sợ rằng ông Đạo Dừa sẽ bị bắt khi đặt chân đến Sài Gòn, hoặc cảnh sát sẽ đánh đập ông tơi tả như cách mà họ trấn áp người biểu tình. Chính quyền khi ấy xem ông là một nhà sư mất trí, chuyên gây rối chính quyền. Chính quyền đã cảnh báo ông hãy ở lại yên trên hòn đảo hoặc họ sẽ tống ông vào tù. Tuy nhiên, mọi lời đe dọa đều không ảnh hưởng đến quyết tâm của ông. Kết thúc chiến tranh, mang lại hòa bình cho hai miền Nam Bắc. Khi các nhà báo đang dùng cơm, thì xe chở ông Đạo Dừa dừng lại trước cửa nhà hàng. Nhà sư trong thân hình gầy guộc, cao khoảng 1,5 mét, không rời khỏi xe. Ông đưa cho John một bản phác thảo về kế hoạch táo bạo của mình, rồi lặng lẽ rời đi. John đọc kế hoạch và càng thêm phần lo sợ. Kế hoạch được định rằng vào buổi trưa ngày hôm sau, ông Đạo Dừa sẽ đến Dinh Thống Nhất, rồi từ đó ông sẽ đi bộ tới tòa đại sứ Mỹ. Khi đến tòa đại sứ, ông sẽ nhờ các nhà ngoại giao trao cho Tổng thống Lyndon Johnson bản kế hoạch mang lại hòa bình cho Việt Nam. Vào buổi trưa ngày hôm sau, con đường từ Dinh Độc Lập dẫn đến tòa đại sứ Mỹ được rải đầy cảnh sát chìm. Ông Đạo Dừa bước ra từ một chiếc xe hơi ở một góc đường, rồi đi bộ về phía Dinh Độc Lập. Một nửa số người bộ hành trên phố đứng lại, nhìn chằm chằm vào nhà sư có dáng dấp kỳ dị ấy. Người thì cười nhạo ông, người thì quỳ lại ông như một bậc đại sư. Ngay lúc ấy, một chiếc xe Jeep của cảnh sát ập đến, chặn đường vào Dinh Độc Lập. Ông Đạo Dừa chuyển bước chân của mình hướng về phía tòa đại sứ Mỹ. Một đại úy cảnh sát được cử ra để thuyết phục ông từ bỏ cuộc diễu hành. Viên đại úy này quê ở Kiến Tường, một khu vực rất tôn sùng ông Đạo Dừa khi ấy. Ông Đạo Dừa cũng biết viên đại úy này từ khi anh ta còn nhỏ. Tuy nhiên, cuộc thuyết phục bất thành. Ông Đạo Dừa mỉm cười với viên đại úy rồi làm một động tác quen thuộc, chỉ tay lên bầu trời cao, như thể ông đang thực hiện kế hoạch của ông trời. Tòa đại sứ lúc này đã được chuẩn bị kỹ càng. Họ biết ngày hôm sau ông Đạo Dừa sẽ đến. Trên nóc tòa nhà, khoảng 40 binh sĩ được trang bị súng máy sẵn sàng chiến đấu. Trực thăng võ trang bắt đầu lượn lờ trên bầu trời, và một đại đội lính thủy đánh bộ được bố trí xung quanh tòa nhà. Tất cả sự chuẩn bị đó để đối phó với một nhà sư thấp bé, thân hình gầy guộc, cầm trên tay một trái dừa. Ông Đạo Dừa ngồi xuống vỉa hè trước tòa đại sứ, điềm nhiên chờ đợi. 20 phút sau, ông bắt đầu dọn đồ ra ăn trưa. Đám đông không còn hồi hộp nữa. Thay vào đó, họ phá lên cười trước màn trình diễn táo bạo của ông Đạo Dừa. Người trong tòa đại sứ cũng đứng quan sát từ bên trong. Một lúc sau thì họ nhận ra rằng chính họ đang trở thành một phần của vở diễn khôi hài này. Tòa đại sứ liền cử một nhà ngoại giao ra nhận kế hoạch hòa bình của ông Đạo Dừa, nhưng từ chối nhận trái dừa từ ông. Sở dĩ ông tặng trái dừa cho Tổng thống Mỹ là vì khi nhìn kỹ trái dừa, bạn sẽ thấy một biểu tượng hòa bình nằm ở trên đó. Vậy là màn trình diễn có 102 này kết thúc. Cảnh sát áp giải ông Đạo Dừa trở về Cồn Phụng. Cũng vào ngày hôm đó, cảnh sát cho người đến chùa Nam Quốc bắt đi 30 đệ tử thân cận nhất của ông để cảnh báo ông về việc làm náo động Sài Gòn. Về lá thư mà ông gửi cho Tổng thống Mỹ, đó là một thỉnh nguyện thư. Ông muốn Tổng thống Johnson cho ông mượn 20 máy bay vận tải khổng lồ để đưa ông và các đệ tử cùng vật liệu đến khu phi quân sự trên vĩ tuyến 17
nơi chia cắt Việt Nam thành hai bên thù địch vào lúc đó. Tại đó, họ sẽ dựng nên một đàn cầu nguyện ngay ở giữa sông Bến Hải. Ông sẽ ngồi ở đó cầu nguyện trong 7 ngày, không ăn, không uống. Ở hai bên bờ sông, mỗi bên sẽ có 300 nhà sư cùng ông cầu nguyện. Ông đảm bảo với Tổng thống Lyndon Johnson rằng kế hoạch này sẽ mang lại hòa bình cho Việt Nam. Không ai biết bức thư có đến được tay Tổng thống Johnson hay không, nhưng ai cũng biết rằng ông Đậu Dừa chưa bao giờ từ bỏ ước mơ mang đến hòa bình cho Việt Nam. Cuộc gặp đầu tiên giữa John Steinbeck và ông Đậu Dừa diễn ra vào mùa xuân năm 1968. Hiệu của các bạn bè ký giả. Hôm đó, cả nhóm của John đến thánh địa của ông Đậu Dừa trên một chiếc xuồng máy. Khi xuống đến gần cồn Phụng, tiếng động cơ của chiếc xuồng cộng với tiếng sóng vỗ cũng không át nổi âm thanh từ dàn chuông gió được làm ra từ vỏ đạn pháo trên chùa Nam Quốc. Tại ngôi chùa này, ông và các đệ tử của mình đã biến những mảnh bom, vỏ đạn ác nghiệt của chiến tranh thành những món đồ trang trí của hòa bình như bình hoa, chuông gió. Trước mặt John bây giờ là 200 tín đồ đầu chít khăn, mặc áo dài màu nâu sẫm, quỳ lạy về hướng mặt trời. Khi đứng dậy, họ chắp hai tay vào nhau theo kiểu của đạo Phật, rồi dùng tay phải làm dấu thánh trước ngực. Tại khu vực làm lễ này, 9 con rồng làm bằng xi măng với màu sắc sặc sỡ uốn lượn quanh 9 cây cột, nơi các đệ tử của ông Đậu Dừa sẽ cầu nguyện 10 lần mỗi ngày. 9 cây cột này tượng trưng cho 9 dòng sông đã bồi đắp nên vùng đồng bằng sông Cửu Long màu mỡ. Ngay bên dưới ngôi chùa như nổi lên từ giữa dòng sông này, ông Đậu Dừa cho đắp một bản đồ Việt Nam bằng xi măng dài khoảng 20 mét. Trên bản đồ lúc nhúc những mô hình nhà cửa, cây cối. Chúng là các tiểu cảnh của các thành phố từ Bắc đến Nam. Hàng ngày, ông Đậu Dừa cầu nguyện hòa bình cho Việt Nam bằng cách đi từ Sài Gòn đến Hà Nội trên chiếc bản đồ tượng trưng này. Ông Đậu Dừa có trang phục khác với các tín đồ. Ông mặc một chiếc y màu vàng theo kiểu Phật giáo, nhưng trên ngực lại đeo thánh giá của đạo Thiên Chúa. Đầu ông không chít khăn như tín đồ, mà thay vào đó là một đuôi tóc được bền lại rồi quấn quanh trán. Ông nói đó là mô phỏng vương miện gai của Chúa Giêsu. Đôi lúc, bím tóc được thả dài xuống trước ngực. Lúc đó, ông nói mình đại diện cho hình ảnh của Phật Di Lặc, một vị Phật sắp giáng thế để cứu độ bá tánh. Gương mặt ông lúc nào cũng có một nụ cười rạng rỡ, chân thật. Vừa gặp nhau, John đã có một linh cảm đặc biệt với nhà sư này. Vốn là người sùng kính đạo Phật và đạo lão, John nói ngày hôm đó khi anh nhìn lên bản đồ Việt Nam và nhận ra rằng nếu vẽ một vòng tròn bao quanh dải đất hình chữ S này thì nó sẽ hiện lên một thái cực đồ trong thuyết âm dương của đạo lão. Trong thái cực đồ này, hồ Tonle Sap của Campuchia là chấm trắng giữa phần đen là đất liền. Còn đảo Hải Nam của Trung Quốc là chấm đen dưới màu trắng là biển khơi. Trùng hợp thay, một bức bản đồ mà ông Đậu Dừa đã vẽ ngày hôm qua hoàn toàn trùng khớp với những gì John đã kể. Các tín đồ bắt đầu ngạc nhiên về sự kết nối tâm linh giữa hai người. Và John cũng thấy rằng có gì đó rất khó giải thích kể từ khi anh đặt chân lên ngôi chùa lạ lẫm này. Kể từ lần gặp gỡ định mệnh đó, John đi xe máy từ Sài Gòn xuống Cồn Phụng vào mỗi cuối tuần và ngủ lại ở đó. Anh cảm thấy bình an hơn bất kỳ nơi nào, tách biệt khỏi cuộc chiến gớm ghiếc đang giày xéo hai miền. Sau này, John đã viết trong hồi ký rằng khoảng thời gian ở chùa Nam Quốc là những ngày hạnh phúc nhất của đời anh. Chùa Nam Quốc, nơi John thường ngủ lại, được xây dựng vào năm 1963. Khi đó, ông Đậu Dừa cùng với một số người khác mua một xà lan rất lớn rồi dựng nên ngôi chùa này. Trong khuôn viên của chùa, ông đặt rất nhiều mô hình rực rỡ màu sắc như cụm núi Thất Sơn, tháp 9 tầng, hình Phật Thích Ca tay choàng lên người Chúa Giêsu, hình Đức Mẹ ôm lấy Quan Thế Âm Bồ Tát. Đây là thánh địa của ông Đậu Dừa, hay còn gọi là hòa đồng tôn giáo. Ông có những cách tu tập khiến công chúng tò mò như tịnh khẩu, nghĩa là không mở miệng, chỉ uống nước dừa, ăn trái cây, không ăn đường và muối để giữ cho xác thân bất hoại sau khi chết. Ông khuyên mọi người ăn chay, làm điều thiện, cầu nguyện cho hòa bình. Nhưng câu hỏi khiến ai cũng thắc mắc là ông Đậu Dừa trước khi đi tu là ai? Vì sao lại trở thành một nhà sư đặc biệt như thế? Ông Đậu Dừa sinh ra trong một gia đình giàu có ở Bến Tre, được đặt tên là Nguyễn Thành Nam. Sau khi tốt nghiệp ngành hóa học ở Pháp, Nguyễn Thành Nam lấy vợ và mở một xưởng sản xuất xà phòng từ nguyên liệu là những trái dừa. Năm 1945, ông đi tu ở vùng đất Thất Sơn thuộc tỉnh An Giang ngày nay. 3 năm sau đó, ông 37 tuổi, xuống núi tiếp tục ngồi thiền dưới một gốc cây ngó ra sông Tiền trong 2 năm nữa. Lúc đó, một số người bắt đầu chú ý đến ông, một nhà sư chỉ uống nước dừa và ăn ít trái cây để sống.
Cho đến năm 1952, ông dựng một bát quái đài bằng cây dừa cao 14 mét ở giữa một cái mương. Trong suốt 2 năm tiếp theo, người dân từ khắp nơi kéo đến để xem nhà sư kỳ lạ này ngồi thiền trên ngọn cây dừa. Ông không nói một lời nào mà chỉ viết giấy để giao tiếp với mọi người. Một lần, ông bị ngã từ trên cây xuống đất, bị gãy đốt sống lưng, nhưng ông không chữa trị mà tiếp tục nhờ đệ tử đưa mình lên cây và tiếp tục thiền định. Sự cố này về sau khiến lưng của ông trông như bị gù đi. Cả hai chế độ Việt Nam Cộng Hòa ở miền Nam đều rất nhạy cảm với bất kỳ ai dám kêu gọi hòa bình. Cũng chính vì sự nhạy cảm này mà chính quyền cấm ông Đạo Dừa đi Campuchia để cầu nguyện cho hòa bình vào năm 1961. Nhưng chính quyền không thể ngăn ông vận động hòa bình tại Sài Gòn. Tháng 12 năm 1964, ông Đạo Dừa cùng đệ tử mang 2 cái lồng, một đựng mèo và một đựng chuột đi tìm Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Robert McNamara đang ở Sài Gòn khi ấy. Ông Đạo Dừa cho mèo và chuột vào cùng một chiếc lồng, nhưng con mèo lại không giết con chuột. Chuột và mèo theo ý của ông Đạo Dừa là đại diện cho miền Nam và miền Bắc vốn thù địch nhau khi ấy. Về sau, câu chuyện này được Thích Nhất Hạnh kể lại trong một quyển truyện tranh thiếu nhi với đoạn kết. Nếu chuột và mèo có thể chung sống hòa thuận cùng nhau, bạn có nghĩ rằng con người cũng có thể không? Không ít người, kể cả chính quyền khi đó, nghĩ rằng ông Đạo Dừa đội lốt tôn giáo để làm chính trị. Bằng chứng là 2 lần ông ấy đã ứng cử tổng thống vào năm 1967 và 1971 với số tiền ký quỹ rất lớn được cho là do các tín đồ quyên góp. Ông cũng nhiều lần tổ chức họp báo, tìm gặp và gửi thư cho các chính khách để kêu gọi hòa bình cho đất nước. Tất cả đều là những hoạt động bất bạo động, nhưng chính quyền Sài Gòn vẫn tìm mọi cách để trấn áp. Khi thì ông bị bắt, khi thì chùa Nam Quốc bị bố giáp. Mặc dù vậy, chính quyền Sài Gòn vẫn để ông tự do thực hành tôn giáo của riêng mình, miễn là ông ở yên trên cồn phục. Cho đến sau năm 1975, khi miền Nam rơi vào tay chính quyền miền Bắc, ông Đạo Dừa và các tín đồ mới lâm vào đại nạn. Sau năm 1975, toàn bộ miền Nam chìm trong chế độ toàn trị cộng sản. Các tôn giáo nhỏ bị kết án là mê tín dị đoan, tài sản của các giáo hội bị tịch thu. Các chức sắc bị giam cầm trong các trại cải tạo mà không thông qua xét xử. Việt Nam trở thành một trong những nước đàn áp tôn giáo nặng nề nhất thế giới. Đương nhiên, ông Đạo Dừa và chùa Nam Quốc chỉ là một tổ chức tôn giáo rất nhỏ, nên càng dễ bị chính quyền đàn áp. Theo báo pháp luật, sau khi hòa bình, ông Đạo Dừa không được chính quyền cho phép hành đạo nữa. Một thời gian sau, ông tìm cách vượt biên nên bị bắt giam. Mãi đến năm 1985, chính quyền mới cho nhà sư này trở về nhà. Khi đó, ông nặng chưa đến 40 kg. Vào năm 1986, trong một nhà hàng ở Paris, John Steinberg nghe những người Việt Nam nói rằng chính quyền Việt Nam đang biến chùa Nam Quốc của ông Đạo Dừa thành một địa điểm du lịch. Khi chính quyền tịch thu chùa Nam Quốc, ông Đạo Dừa trở về nhà ở huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre và tiếp tục hành đạo. Có nhiều tín đồ đến thăm viếng ông thường xuyên. Một thời gian sau, ông mở đài phát thanh ngay tại nhà với lời giới thiệu mỗi khi phát sóng. Đây là đài phát thanh Phú An Hòa, tiếng nói của hòa đồng tôn giáo. Chính quyền cho rằng các đài phát thanh của ông hoạt động chống phá nhà nước và tuyên truyền mê tín dị đoan, nên đã tịch thu bộ máy phát thanh, kiểm điểm sai phạm của ông Đạo Dừa và các tín đồ. Bị cấm hành đạo, ông cùng các đệ tử chuyển cơ sở ra đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nhưng cũng sớm bị chính quyền trục xuất về địa phương. Vào tháng 5 năm 1990, sau khi các đệ tử lén đưa ông về trú ẩn trong một ngôi nhà của một đệ tử tại tỉnh Tiền Giang, thì công an tìm đến. Tại đây, không rõ việc xô xát giữa hai bên đã xảy ra như thế nào, nhưng người thiệt mạng chính là ông Đạo Dừa. Sau vụ án mạng, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre đã xét xử các đệ tử của ông Đạo Dừa về tội chống người thi hành công vụ với những bản án nặng nề. Những chi tiết về vụ án này cũng như cái chết của ông Đạo Dừa không được báo chí nhà nước phổ biến. Sau này, John Steinberg viết trong hồi ký của mình: lần cuối cùng tôi gặp ông Đạo Dừa, chúng tôi đã không nói lời tạm biệt. Lúc đó, ông ấy quẹt một giọt nước mắt hiếm hoi trên mắt của mình, nhưng rồi lại mỉm cười. Rồi ông đưa tay chỉ lên bầu trời, nơi ông sống. Chưa đến 1 năm sau cái chết oan ức của ông Đạo Dừa, John Steinberg cũng qua đời tại một bệnh viện ở tiểu bang California, Hoa Kỳ, ngay sau một ca phẫu thuật về cột sống. Ở quê nhà, ông Đạo Dừa được chôn cất theo di nguyện của mình, chôn đứng. Chùa Nam Quốc trở thành nơi tham quan cho khách du lịch. Cho đến ngày nay, báo chí nhà nước tiếp tục viết bài bôi nhọ ông Đạo Dừa.